Mưa bão tận thế ập đến. Tôi ngồi trong căn hộ penthouse trên tầng cao nhất, gặm thịt nướng, nhấp cola, cười khẩy nhìn ông chồng đạo mạo gặt của báo. Kiếp trước, khi mưa bão tận thế kéo đến, tôi chắt chiu từng miếng ăn tích trữ. Mà chồng tôi lại đem hết đồ chia cho hàng xóm. Hắn bảo dù trong tận thế vẫn phải sống cho ra dáng. Sau đó, nước ngập đến tầng 6, mưa lụt nhấn chìm cả tòa nhà. Hàng xóm kéo đến cướp đồ, tôi đánh trả đến mù mắt. Chồng tôi chế giễu tôi tàn nhẫn, phẩm chất thấp hèn. Nghe xong, tôi đau lòng đến tuyệt vọng, không thể chịu nổi. Chồng tôi quay ngoắt, cặp kè với con nhỏ chân Bạch Liên, sống lại một kiếp. Tôi vét sạch đồ đạc, trốn khỏi nơi thị phi. Mưa lớn ở thành phố Ma Tiên kéo dài 3 ngày liền, mang đến chút mát mẻ giữa cái nóng hầm hập. Nhưng chẳng ai ngờ đó là điềm báo trước ngày tận thế. Trong phòng khách, Hạo Bất Cử và chân Bạch Liên cười nói rông rà chẳng rõ chuyện gì. Cả hai cười đến nghiêng ngả. Tối qua mẹ chồng bảo phòng bà có muỗi, ngủ không được, bắt tôi quỳ trên giường quạt cho bà cả đêm. Tôi từng than phiền với Hạo Bất Cử, hắn lại dỗ rằng mẹ hắn tính tình vậy, bảo tôi rằng chịu, bảo tôi nhịn thêm chút nữa. Nhưng đến khi tôi tức đến chết ở kiếp trước, Hạo Bất Cử chẳng nói với tôi lấy một lời. Thay vào đó, trước thi thể lạnh ngắt của tôi, hắn si tình nắm tay chân Bạch Liên, gọi Ma Uyển Uyển. Chán thật, tôi đã ngán ngẩm vai trò làm chồng hắn từ lâu. Mệt mỏi triền miên, em mới là người vợ tôi ưng ý nhất. Chân Bạch Liên lạnh lùng đẩy cửa phòng ngủ. Sao mày chưa đi nấu cơm? Hôm nay có khách đến, mày không biết à? Lời của chân Bạch Liên nhắc tôi nhớ, mưa bão tận thế sắp ập đến. Khi ấy, mưa nhỏ hóa thành bão lớn, từ tối tăm đến sáng tỏ, mãi không ngừng. Nước dâng cao ngập đến tầng 10. Cảnh người ta chém giết nhau diễn ra khắp nơi. Tôi bẻ đôi một cái bánh quy để dùng. Mỗi ngày chỉ dám ăn một miếng, chồng tôi lại hào phóng chia hết đồ cho hàng xóm. Lúc đó tôi mới biết, hắn đâu có thương xót hàng xóm, mà là sót chân Bạch Liên ở tầng dưới, để che giấu ý đồ của mình. Hắn mới phát lương thực cho mọi nhà. Cũng chính vì thế, nhà tôi bị bọn hàng xóm ác ý nhòm ngó, chúng kéo đến cướp bóc. Tôi cầm vũ khí, lao ra đánh nhau sống chết với chúng, mới bảo vệ được đống đồ. Còn cả nhà Hạo Bất Cử thì đứng nhìn từ xa. Giỏi lắm, anh cao thượng, anh vĩ đại. Chị đây không hầu hạ các người nữa. Chân Bạch Liên bị ánh mắt điên cuồng của tôi dọa sợ, đóng sầm cửa, chạy đi mách lèo. Anh xem chị dâu kìa, tao chỉ bảo nó đi nấu cơm thôi, mà nó lườm tao như muốn ăn tươi nuốt sống. Để tao dạy dỗ nó. Khi tôi và Trương Quốc từ hùng hổ xông tới, tôi vừa nhấc con dao Ma Tiên trong tay, nhìn bộ dạng tôi trừng mắt dữ tợn. Hắn cũng giật mình hoảng hốt. Ma Uyển Uyển, mày định làm phản hả? Mẹ nói gì thế? Con đang chuẩn bị đi nấu cơm đây mà. Nghe tôi trả lời, Trương Quốc Tử mới gật gù hài lòng, bảo đừng để họ đợi lâu quá. Hừ, tôi cười khẩy, yên tâm đi bà mẹ chồng yêu quý, chẳng lâu đâu. Mọi người này, từng đứa một, đều là kẻ hại chết tôi ở kiếp trước. Kiếp này tôi tuyệt đối không để chúng sống yên. Tôi cười tươi rói, bắt đầu thái thịt bò, từng nhát, vang lên. Sau khi cho thịt bò vào nồi hầm, tôi vui vẻ xách túi vải đi. Chồng ơi, anh với cô Trân cứ ngồi đó đi, em đi mua rau đây. Hạo Bất Cử lạnh lùng gật đầu, mắt lóe lên một tia khinh bỉ. Để xem khi ngày tận thế đến, mày còn giữ được cái vẻ phong độ, đàng hoàng không? Hớn hở bước ra khỏi khu chung cư, tôi vội gọi điện cho anh môi giới Lưu Vũ. Tiểu Lưu, cái căn hộ tầng 18 đối diện mà cậu nói đã xong đang giao bán, đúng không? Chị lấy căn đó. Chị Uyển Uyển, chị có nhà rồi mà, sao còn mua thêm một căn nữa? Tôi thông thả, thở dài một cái. Con không phải vì đám họ hàng nhà chồng chị sao? Chúng muốn qua đây ở nhờ. Nhà chị nhỏ quá, chứ không nổi cả đống người, đành phải mua thêm một căn nữa. Lời tôi nói cũng chẳng sai. Hạo Bất Cử giờ phất lên ở quê nhà, cả đám họ hàng không ngồi yên được. 3 ngày 2 bữa, tay không đến nhà tôi. Mẹ chồng thì sĩ diện, chẳng bao giờ nói một tiếng không, còn bắt tôi nấu nướng, tiếp đãi tử tế. Tôi từng mong dò nói với Hạo Bất Cử, bảo họ hàng nhà hắn đừng đến hoài, vì tôi còn phải đi làm, lại phục vụ cả nhà hắn nữa. Thật sự mệt không chịu nổi. Hạo Bất Cử lại bảo tôi vô lương tâm, con chê bai họ hàng nhà hắn. Hừ, đám người chưa từng động tay vào việc nhà cũng nên nếm mùi đời một chút chứ. Vì tôi hứa giao tiền ngay, Lưu Vũ không dám để tôi chờ lâu, phi xe điện tới ngay tức khắc. Chưa đầy nửa tiếng, lên xem nhà, giao chìa khóa, xong xuôi gọn lẹ. Nhìn số tiền lớn chảy vào tài khoản, Lưu Vũ cười toe toét. Tôi thấy trên sân thượng có cái kho nhỏ, tôi muốn để ít đồ linh tinh trong đó được không? Lưu Vũ vỗ ngực cam đoan. Chẳng vấn đề gì, đừng nói là sân thượng, căn hộ đối diện cũng của chủ nhà đó. Chị có thể để đồ ở đó luôn, dù sao cũng chẳng ai ở. Nghe vậy, đầu óc tôi nhanh chóng tính toán. Căn phòng đó chừng hơn 100 mét vuông, đủ để tôi chứa đồ dùng cho cả chục năm.
Sau đó, tôi gửi cho Lưu Vũ một bao lì xì và dặn cậu ta đừng nói với ai chuyện tôi mua nhà. Xong xuôi vụ nhà cửa, tôi đem hết đồ ăn trong túi vải, chuyển vào tủ lạnh nhà mới. Nào là thịt bò, đường, sữa bột, tất cả đều lấy từ nhà Hạo Bất Chúng nghĩ tôi bận rộn trong bếp cả buổi là để nấu cơm. Thực ra tôi chỉ không muốn chừa cho chúng một miếng. Còn cái gọi là thịt bò hầm trong nồi chỉ là một miếng rẻ lau. Tôi lại liên lạc với thành phố, gọi đội thi công lớn nhất để gia cố cửa sổ, thay hết thành loại chống nổ, để tránh tận thế có kẻ lèn lên lầu. Tôi lắp thêm một cánh cửa sắt ở cầu thang. Trong tận thế, thức ăn là thứ khan hiếm nhất. Tôi lái xe đến siêu thị, bắt đầu cuộc mua sắm tích trữ cho ngày tận thế. Lúc thanh toán, nhân viên siêu thị trố mắt ngỡ ngàng. Chị ơi, mua lắm đồ thế này làm gì? Hôm nay siêu thị đâu có chương trình khuyến mãi. Tôi cười tươi với cậu ta. Công ty tổ chức team building, chị phụ trách mua đồ ăn. Sếp bảo mọi người phải ăn ngon uống đã. Tôi lại ghé tiệm thuốc gần đó, mua đủ loại thuốc men. Vừa chuyển hết đồ về nhà mới, thì nhận được điện thoại từ chồng. Mày đi đâu vậy? Sao mãi chưa về? Khách đợi lâu lắm rồi. Cách màn hình, tôi cũng cảm nhận được vẻ mặt hắn. Hạo Bất Cử, mày tưởng tao thật sự là ông sĩ nhà mày à? Mấy người to xác, có tay có chân, mà cứ ngồi dài trên sofa chở tao hầu hạ. Tao không rảnh quản chúng mày. Sao mày dám nói thế? Mày là vợ, phải hy sinh cho gia đình chứ. Hơn nữa, tao là đàn ông, đâu phải để làm mấy việc vặt vãnh này. Tôi biết hắn lại sắp lôi cái lý lẽ thể diện ra. Xin lỗi anh Giai, giờ tao không còn là vợ mày nữa. Mình ly hôn đi, con mày muốn cưới Chân Bạch Liên hay Thẩm Bích Liên gì đó, tao không ý kiến. Được chứ, bên phía Hạo Bất Cử như bị chọc trúng tim đen. Mạc Uyển Uyển, mày đang nói nhảm gì thế? Tao với Bạch Liên trong sạch. Trong sạch của mày là ngày 3 lần chạy sang nhà tao à? Hay là hai đứa cô nam của nữ ngồi ở cầu thang ngắm trăng rằm? Tôi cúp máy cái rụp. Tận thế sắp đến rồi, ta chẳng muốn dây dưa với hắn thêm nữa. Còn một ngày nữa là đến tận thế. Cửa sổ chống nổ đã lắp xong xuôi. Tận dụng lúc đêm khuya vắng người, tôi chuyển từng chút đồ đạc lên sân thượng, vào kho và căn hộ bên cạnh, cho đến khi chất đầy cả phòng. Nhưng chỉ có đồ thôi thì chưa đủ. Kinh nghiệm từ nước Mỹ xinh đẹp dạy tôi, hàng xóm tích lương, tôi tích súng. Hàng xóm chính là kho lương của tôi, nên tôi còn phải sắm ít đồ tự vệ. Nhưng giờ là thời bình, súng thì khó kiếm lắm. Vậy chỉ còn cách sắm vũ khí lạnh. Tôi chạy khắp mấy chỗ, vét sạch pháo hoa kiểu ma tiên. Ông chủ nhìn đống tiền mà cười như điên, bảo: chị ơi, giờ còn lâu mới tới Tết. Chị mua cả đống pháo hoa này làm gì? Lễ khai trương, sếp bảo phải chọn loại nổ to nhất. Trên phố, mưa bão bắt đầu nặng hạt. Tôi lao thẳng về, lái xe về tầng hầm chung cư. Cuối cùng cũng kịp chuyển hết đồ, trước khi mưa bão tận thế ập đến. Vừa vào nhà, tôi mệt lả, nằm vật ra sofa thở hổn hển. Mấy ngày nay thần kinh tôi lúc nào cũng căng như dây đàn, chẳng được nghỉ ngơi tử tế. Tôi nhắm mắt là như trở về kiếp trước, lúc bị hành hạ, vì chẳng còn giá trị lợi dụng. Hạo Bất Cử thẳng tay không cho tôi một ngụm nước. Chân Bạch Liên và Hạo Bất Cử tình tứ nắm tay nhau. Mạc Uyển Uyển, tôi với Bạch Liên là tình yêu đích thực. Dù giờ cô sắp chết rồi, nhưng tôi vẫn mong cô trên trời sẽ chúc phúc cho chúng tôi. Chúc phúc cái đầu mày. Ta sẽ tống cả lũ mày xuống địa ngục. Ngày hôm sau, tôi bị tiếng thông báo trên điện thoại đánh thức. Màn hình hiển thị, cân nặng của bạn là 50 kg. Nghĩ một lúc, tôi lập tức hiểu ra. Điện thoại tôi kết nối với cái cân điện tử ở nhà. Hay có ai đứng lên cân, điện thoại sẽ hiện thông báo. Chồng tôi và mẹ chồng không gầy thế. Người duy nhất khớp với cân nặng đó chính là con nhỏ Chân Bạch Liên ngày nào cũng chạy sang nhà tôi. Nghĩ đến đây, tôi lập tức gọi điện qua. Chúc mừng mày, Hạo Bất Cử, hôm qua còn nói trong sạch với người ta, hôm nay đã cặp kè với nhau rồi. Tôi nhớ mày đầy khiêu khích. Đầu dây bên kia, Hạo Bất Cử kìm nén tức giận. Mạc Uyển Uyển, mày đang làm nhảm gì thế? Tao với Bạch Liên chẳng có gì hết. Hai đứa tao trong sạch. Ồ, thế á? Vậy ai dùng cái cân điện tử của tao? Nếu tao nhớ không lầm, cái cân đó để trong phòng ngủ, đúng không? Giờ mới 5:30 sáng. Tao không tin có cô gái đàng hoàng nào sáng 5 giờ chạy vào phòng ngủ của một thằng đã có vợ chỉ để cân thử xem mình nặng bao nhiêu. Quả nhiên mọi chuyện đúng như tôi nghĩ. Giọng Chân Bạch Liên vang lên từ đầu dây bên kia. Chị Uyển Uyển, em xin lỗi. Tối qua ngoài trời sấm chớp mưa to, em ở nhà một mình sợ quá. Anh Bất Cử lo cho em nên mời em ở lại qua đêm. Sáng nay dậy, em thấy bụng mình hình như to ra. Thấy trong phòng có cái cân, em tiện tay dùng thử. Chị đừng giận nhé. Hừ, tôi khinh khỉnh hừ một tiếng. Cặp đôi đều giả thật đáng yêu. Ngoại tình mà nói nghe thanh tao thế.
Vậy là tối qua hai đứa mày cô nam của nữ chung một phòng, phải không? Cái giường tao chọn, cô chân nằm có thoải mái không? Đầu dây bên kia, Hạo Bất Cử quát tháo ầm ĩ. Hắn bảo tôi tư tưởng bẩn thỉu, nói chuyện thiếu trình độ, nhà chỉ có từng ấy chỗ. Bạch Liên đến không có chỗ ngủ, đánh ngủ chung phòng với tôi. Tôi với Bạch Liên như anh em ruột thịt. Bọn tôi không làm mấy chuyện đó đâu. Hạo Bất Cử lại lôi cái lý lẽ trong sạch tự khắc trông ra, cứ như người cao quý thanh tao. Câu chuyện này, sao giống như trong phim truyền hình nào đó tôi từng xem. Tôi vội ngắt lời hắn. Đúng, dù sao tao cũng không ở nhà. Cái giường trong phòng ngủ cứ để cô ta nằm thử, trông tao cứ để cô ta dùng thử. Đầu dây bên kia, vang lên tiếng khóc ủy mị của chân Bạch Liên, xen lẫn tiếng chửi rủa của Hạ Bất Cử. Giỏi lắm, mày còn ra dáng phụ nữ không? Sao mày chẳng có chút đồng cảm nào? Cưng à, mày dám nhắc đến chữ đồng cảm với tao? Tao chỉ nói về chuyện mày làm thôi, chỉ là kể lại những gì mày đã làm. Thế thôi. Đột nhiên tôi nghe ngoài kia có tiếng hét, ai đó gào lên. Nước lũ đã ngập đến tầng 1, tôi kéo rèm cửa. Bầu trời xám xịt như bị thủng một lỗ to. Mưa như chút nước, xối xả xuống mặt đất. Nước lũ cuồn cuộn, nhấn chìm nhà tầng 1. Những thi thể lác đác trôi nổi trên mặt nước. Trôi theo dòng lũ, tận thế đã đến. Ban đầu mọi người còn nghĩ chỉ là tai nạn, cho rằng chịu qua vài ngày sẽ ổn. Nhưng họ đâu biết, mấy tháng tiếp theo, lũ lụt như mãnh thú ngày càng hung hãn. Các tòa nhà lần lượt bị nhấn chìm. Chính phủ dù có cố gắng, nhưng con người trước thiên nhiên vẫn quá đỗi nhỏ bé. Chẳng con tàu nào chịu nổi sóng gió dữ dội trên biển, cũng chẳng còn đất liền đủ chỗ cho hàng tỷ dân cả nước. Giờ ai cũng lo thân mình chưa xong, chắc vì tôi mãi không xuất hiện. Giọng mẹ chồng Trương Quốc Tử đầy hả hê vang lên từ đầu dây bên kia. Ha ha, Mạc Uyển Uyển, mày ngu rồi. Mày, một đứa con gái nhà quê, mà leo được lên thằng con trai thành phố xuất sắc của tao, đã là may mắn lắm rồi. Cô Bạch Liên nhà người ta tốt nghiệp đại học danh tiếng, với con trai tao đúng là trai tài gái sắc. Mày biết điều thì nên ngậm miệng lại. Nghe Trương Quốc Tử xì vào từng câu, tôi cười khẩy. Ba mẹ chồng tốt bụng, ba con sống ở thời phong kiến à? Định kiếm cho thằng con quý tử của bà ba vợ bốn nàng hầu hà, mắng cho một trận tơi bời. Tôi hả lòng hả dạ cúp máy, mở camera giám sát lên. Trước đây tôi đã phát hiện mỹ phẩm trong phòng ngủ của tôi hết rất nhanh, cứ 3 ngày 2 bữa là biến mất, nên tôi cố ý lắp camera giám sát. Không ngờ lần này lại phát huy tác dụng. Trong hình ảnh, cả nhà Hạo Bất Cử tụ tập, nhìn nhau ngơ ngác. Con Mạc Uyển Uyển này gan càng ngày càng to, dám cãi lại tôi. Tốt nhất là nó đừng bao giờ quay lại. Mẹ chồng mắng mỏ không ngừng, còn Hạo Bất Cử thì an ủi con nhỏ chân Bạch Liên đang giả vờ ủy khuất, còn giục mẹ chồng mau đi nấu cơm. Này trước tôi tất bật lo toan, chúng chỉ việc ngồi hưởng thụ, cầm bưng nước sót. Giờ thì Trương Quốc Tử lục lọi trong bếp, rồi thét lên một tiếng chói tai. Xem qua camera, tôi cười đến không khép nổi miệng. Tất cả đồ ăn mang đi được đều bị tôi gói ghém mang đi hết. Mấy thứ không mang được cũng bị tôi âm thầm phá hoại, như gạo và bột mì cồng kềnh. Tôi thả vào đó cả tá con bọ. Thế nên lương thực lẽ ra đủ ăn cả tháng ở kiếp trước, giờ chắc chỉ cầm cự được nửa tháng. Tất nhiên tôi cũng chẳng rảnh rỗi. Nhân lúc tận thế vừa bắt đầu, trật tự con người chưa hoàn toàn sụp đổ, tôi tranh thủ tự thưởng cho mình. Đủ loại mỹ vị, đồ ăn vặt sắp xếp hết cả. Tôi hớn hở gặm gà nướng, nhâm nhi trà chanh. Qua camera, thấy Trương Quốc Tử lục tung cả nhà mà chẳng tìm nổi thứ gì ăn được. Cái này thì đừng trách tôi, chúng lúc nào cũng bảo đồ ăn vặt không lành mạnh, cấm tôi mua. Nên giờ nhà chẳng có lấy một hạt lương thực. Trương Quốc Tử bất lực, đành đi xin hàng xóm ít đồ. May mà đây mới là giai đoạn đầu tận thế, mọi người vẫn còn chút đồ dự trữ, chạy vậy cả tòa nhà. Trương Quốc Tử cũng xoay được đồ đủ dùng một tháng. Công à, mày thấy chưa? Giờ nhà tao cũng đầy ắp đồ ăn rồi nhé. Trương Quốc Tử khoe khoang, gửi tôi một tấm ảnh. Tôi tiện tay lưu lại. Do mới chỉ là khởi đầu, chưa ai nhận ra tầm quan trọng của đồ ăn. Nhưng khi cơn bão này kéo dài mãi, lương thực rồi cũng sẽ cạn kiệt. Đến lúc đó, con người sẽ hoảng loạn. Đến chiều tối, nhà 705 điên cuồng kêu cứu trong nhóm chat cư dân. Tôi thích thú quan sát cảnh tượng quen thuộc này. Đến rồi, chúng đến rồi. Kiếp trước, nhà 705 cũng kêu cứu trong nhóm như thế. Tôi biết cả nhà đó chẳng tử tế gì, nên chẳng định để tâm. Nhưng chân Bạch Liên lại lên nhóm khuyên tôi, đừng sống ích kỷ như thế. Ép tôi phải nhượng bộ, chứ chắc chúng. Cặp đôi nhà 705 to bèo, lực lưỡng. Một người ăn bằng 3 người. Nhìn đống đồ trong nhà, bị chúng muốn cần sạch. Tôi mới phải lòng dạ sắt đá, làm người xấu, đuổi chúng ra khỏi nhà. Rồi tôi bị hai đứa đó thù ghét.
Chúng dẫn theo vài gã to con đến nhà cướp bóc. Lần này, vai trò đổi ngược. Trân Bạch Liên đã chiếm chỗ của tôi, dọn vào nhà từ trước. Không biết lần này, chúng có còn tốt bụng như kiếp trước không? Tôi chờ mãi, chờ hoài, vẫn không thấy Trân Bạch Liên trả lời. Nhóm chat lặng như tờ. Tôi bắt chước giọng điệu Trân Bạch Liên kiếp trước, nhanh tay nhắn vào nhóm. Ôi trời, tội nghiệp quá đi. Họ Bất Cử, anh nên chứa chấp họ đi. Cùng là hàng xóm cả, phải giúp đỡ lẫn nhau chứ. Rồi Họ Bất Cử gửi tôi một tin thoại. Ma Uyển Uyển, mày nói gì thế? Bọn tao tự lo còn chẳng xong. Lấy đâu ra mà chứa chấp chúng? Họ Bất Cử, đừng khiêm tốn thế. Nhà mày giờ đầy đồ ăn mà. Sao lại không cứu giúp mấy người đói khổ được? Nói xong, tôi còn đang kèm đoạn chat với tấm ảnh bà ta chụp chung với đống đồ. Ảnh vừa đăng lên, nhóm chat lập tức sôi sùng sục, mọi người xuống vào chửi nhà Hạo Bất Cử ích kỷ. Cả đám mắng nhà Hạo Bất Cử keo kiệt, tự tư tự lời, thấy gây công phẫn. Hạo Bất Cử vội vàng lên tiếng giải thích. Nhưng lúc này, đám cư dân đang tức nổi lời phân họ đồng loạt đòi hắn giao hết đồ ăn ra. Nhìn Hạo Bất Cử bị cư dân mắng đến không dám thò đầu ra. Tôi ôm điện thoại cười sằng sặc. Thế nhưng cặp đôi nhà 705 cuối cùng vẫn tìm đến. Chúng chắc mầm nhà này giấu cả đống đồ. Làm sao không động lòng cho được? Xin các người mở cửa ra, thương chúng tôi với. Cặp đôi ngoài cửa ầm ĩ không ngừng, nhưng Trương Quốc Tử trong nhà nhất quyết không mở cửa. Các người đi chỗ khác đi. Nhà tôi cũng chẳng còn gì để ăn. Lúc này đây, Trương Quốc Tử hối hận đến pha ta tự trách mình. Sao lại đi gây sự với Ma Uyển Uyển? Còn khoe khoang đống đồ, lại đăng cả ảnh lên. Ngoài cửa nhanh chóng im bặt. Lại qua một lúc không biết bao lâu, đột nhiên vang lên một tiếng rầm, cửa lớn bị đạp tung. Cặp đôi nhà 705 dẫn vài gã xông vào. Các người định làm gì? Xông vào nhà dân là phạm pháp đấy. Trương Quốc Tử gào lên thè thé. Nghe thế, cả đám cười phá lên. Bà cô này, thế thì báo cảnh sát đi, xem có ai thêm để ý ba không. Qua camera, tôi thấy đám nhà 705 tung cả nhà ra. Trương Quốc Tử còn van xin để lại chút đồ, nhưng chỉ nhận được một cái tát trời giáng. Họ Bất Cử và Trân Bạch Liên thì chẳng chút phản kháng, đứng một bên, đàng hoàng tử tế. Nhìn người ta vơ vét chỉ lương thực biến mất, mà cả chăn và giấy vệ sinh cũng bị căn nhà trống hoác. Trương Quốc Tử tức đến khóc ròng. Đám cướp vô lương tâm này cướp sạch đồ nhà tôi rồi. Rồi quay sang Hạo Bất Cử và Trân Bạch Liên, chút giận lên hai người. Hai đứa mày to xác thế, sao không biết phản kháng gì hết, chỉ biết đứng ngay ra đó. Nếu có Uyển Uyển ở nhà, chắc chắn không để nhà bị vét sạch thế này. Tôi ngồi trước màn hình camera, trầm ngâm. Trương Quốc Tử nói chẳng sai, nhưng đó là chuyện kiếp trước. Kiếp này tôi chỉ hận chúng vét chưa đủ sạch. Nếu là tôi sẽ không chừa lại cái bát cái đũa nào. Hạo Bất Cử bình thản nói, tiền tài chỉ là vật ngoài thân, sống không mang đến, chết không mang đi. Mắt thì có gì mà để tâm. Trân Bạch Liên cũng phụ họa, đúng thế, cướp bóc là thủ đoạn hèn hạ. Dù có bảo bọn em làm, bọn em cũng khinh không thèm. Trương Quốc Tử bị nói đến ngơ ngác, tức giận chửi bới sùm, quay đi lục lọi đống đồ còn sót lại. Trân Bạch Liên kéo Hạo Bất Cử lén lút chuồn ra ngoài. Hỏng rồi, camera không thấy được nữa. May mà tôi đã chuẩn bị sẵn ống nhòm, vì hai tòa nhà nằm đối diện nhau. Tôi tìm một lúc, lập tức thấy bóng dáng hai đứa đó. Thật không ngờ nổi, nhà Trân Bạch Liên còn giấu cả đống đồ. Kiếp trước nó cứ khóc lóc, nói mình chẳng có gì, cầu xin chúng tôi chứa chấp. Cho đến khi tôi bị làm thành thịt khô, nó vẫn không lôi đống đồ đó ra. Không ngờ nó lại giấu một tay như thế. Quả nhiên bản tính con người là ích kỷ, trước mặt thì giả bộ thánh thiện, nhưng sau lưng lại toan tính vì mình, lòng dạ giả tạo, rồi tự mình hưởng thụ. Tao tuyệt đối không để nó yên ổn thế đâu. Lập tức cầm điện thoại, nhắn vào nhóm chat. Mọi người mau đến nhà 802, nhà đó có cả đống đồ ăn. Đám nhà 705 nghe tin này, lập tức lao đến nhà Trân Bạch Liên, chấp nhận ra đó là đống đồ cuối cùng của mình. Lần này hai đứa đó thật sự hoảng rồi, chẳng còn quan tâm đến thể diện gì nữa. Cả hai liều mạng giằng co với đám 705. Quả nhiên, gậy chưa đánh vào người thì chẳng biết đau là gì. Nhưng kết quả cuối cùng, đống đồ cuối cùng của chúng cũng bị đám 705 cướp sạch. Lúc này Hạo Bất Cử mới bình tĩnh lại, ngồi trên sofa, lật dở điện thoại, nhanh chóng phát hiện ra, từ đầu đến cuối đều là tôi dẫn dắt mọi chuyện. Ma Uyển Uyển, đồ tiểu nhân, tất cả là do mày gài bẫy nhà tao. Trương Quốc Tử tức điên, cứ liên tục tắc tôi trong nhóm chat. Nhà Ma Uyển Uyển cũng có đồ ăn, mọi người mau đến tìm nó. Tôi là mẹ chồng nó, tôi đảm bảo không truy cứu trách nhiệm.
Chỉ cần cho tôi miếng ăn là được. Đám 705 lập tức động lòng. Vội hỏi nhà tôi ở đâu. Nó dọn đi mấy hôm trước. Còn mang hết đồ ăn trong nhà đi rồi. Chắc là nó đã tính trước sẽ có ngày hôm nay. Tôi không biết chính xác địa chỉ của nó, nhưng chắc ở tòa nhà gần đây thôi. Cả đám xôn xao suy đoán. Đột nhiên có người nói, có phải ở căn năm 1901 tòa đối diện không? Tôi nghe nói căn đó vừa được ai đó mua. Và tôi còn thấy con dâu bà khi hội khuân từng thùng đồ to tướng. Nghe thế, cả đám lập tức xôn xao. Tổ chức kéo đến nhà tôi đòi đồ. Thấy vậy, tôi nghĩ, đến đi. Tao đã mong chờ ngày này từ lâu. Ta biết trước sẽ có ngày này, nên tao chẳng bất ngờ gì. Dù sao giấy cũng chẳng gói được lửa. Dù chúng không đến, dân trong tòa này chắc cũng đang dục dịch. Tôi còn nhận ra, lần này Trương Quốc Tử chắc là con nhỏ chân Bạch Liên. Ở bên cạnh xúi giục bà ta, tôi thu dọn đống vũ khí chiến đấu. Nhưng nhanh chóng để ý, mấy nhà ở tòa đối diện tụ tập lại như đang bàn bạc gì đó. Tôi biết rõ, nguy hiểm đã lặng lẽ ấp đến. Tối đó tôi không ngủ sâu. Nửa đêm, ngoài kia vang lên tiếng sột soạt, rồi một tràng chửi rủa. Sao cầu thang còn có cửa nữa? Thằng nhóc, mày không lừa tụi tao chứ? Tôi xách đồ chiến đấu, bước ra khỏi nhà. Nghe thấy giọng Hạ Bất Cử. Con Mạc Uyển Uyển chết tiệt chắc chắn ở đây. Nhà nó có cả đống đồ ăn. Tôi lập tức lên tiếng. Ôi chà chà, đây không phải ông chồng cao quý chẳng phải mày bảo khinh cướp bóc sao? Sao giờ lại dẫn đầu kéo đến chặn cửa nhà tao? Lời tôi khiến Hạ Bất Cử đỏ mặt. Nhưng hắn nhanh chóng lấy lại bình tĩnh. Mày không hiểu, tao làm thế này cũng là để mọi người sống sót an toàn. Tao khác với loại ích kỷ như mày. Miệng thì nói nghe cao cả, nhưng toàn thân đầy giấy ý đồ xấu xa. Thật lòng mà nói, nếu không phải sống với hắn và biết rõ bản chất thật của hắn, chắc tôi đã bị lời hắn làm cảm động. Cao quý thanh tao cái gì? Người cái gì? Chỉ là có người gánh vác thay hắn thôi. Mà Huyền Huyền, tao khuyên mày giao hết đồ ra. Không thì cả đám này chẳng lẽ không đánh nổi một con đàn bà. Đám 705 gào lên tức giận. Tôi nhếch mép cười khẩy. Thế á, nếu tụi mày ngon thế thì thử xem nào. Vừa dứt lời, tôi lập tức châm lửa pháo hoa, xin thẳng vào đám người trước cửa. Trời ơi, cái gì thế này? Sao nó có cả súng thế? Cả đám lập tức hoảng loạn. Tiếng hét và tiếng kêu la liên miên không dứt. Hạ Bất Cử còn cố trấn an mọi người. Nhìn kỹ đi, chỉ là pháo hoa thôi, chẳng có sát thương gì đâu. Mày câm mồm đi. Hỏa lực thế này mà bảo là pháo hoa. Quỷ mớ tin mày. Tránh ra, tránh ra. Chẳng ai thèm nghe hắn nữa. Cả đám chạy tán loạn. Ha ha, chạy đi. Tụi mày chẳng chạy được xa đâu. Tôi cười lạnh. Đã biết trước sẽ có đám người đều càng kéo đến, nên tôi đã lắp sẵn trong cầu thang. Pháo Xuân Thiên Hầu cực mạnh, bên trong còn trộn bột ớt, chỉ cần chút ma sát sẽ lập tức bùng cháy. Bột ớt cũng phun tung tóe. Quả nhiên, chỉ một lát sau, bên dưới vang lên xen lẫn tiếng kêu như thịt nướng xì xèo. Cứu với, cứu với. Hạ Bất Cử sức yếu, chạy sau bị pháo hoa quệt phải không ít. Da thịt lộ ra ngoài bỏng nặng, cộng thêm bột ớt cay xè, cảm giác chắc sướng lắm. Lần này hắn chắc không dám cãi. Pháo hoa không có sức sát thương nữa đâu nhỉ. Nhưng kế hoạch chiến đấu của tôi chưa dừng lại. Tao tuyệt không thả hổ về rừng, cho chúng cơ hội quay lại. Đám này một đứa cũng đừng hòng chạy thoát. Pháo trên ban công nhắm vào đám người đang gào thét dưới đất, bắn vèo vèo đi. Xong, tôi quay vào nhà. Ngày hôm sau, nhóm chat hiếm khi im lặng. Tòa nhà đối diện cũng trống rỗng, chỉ còn vô số thi thể và cá trôi nổi trên mặt nước. Trương Quốc Tử gọi điện cho tôi. Đồ tiểu nhân, Hạ Bất Cử là chồng mày đấy. Đồ độc ác, Hạ Bất Cử là chồng mày đấy. Sao mày xuống tay được? Trong nhóm gia đình, Trương Quốc Tử chụp ảnh Hạ Bất Cử, thân thể bị thương nặng nề, khuôn mặt vốn dĩ điển trai, giờ đã đen thui như than, cả người trông như cục than cháy. Qua lời bà ta, tôi biết Hạ Bất Cử đã không còn cử động nổi, dù giờ vẫn còn sống, nhưng chẳng khác gì người thực vật, chỉ có thể nằm trên giường, thoi thóp chờ thời gian đếm ngược. Nhìn xong, tôi không khỏi cảm thán, Hạ Bất Cử đúng là mạng lớn, cả loạt công kích thế mà vẫn để hắn sống sót. Nhưng tao sẽ không để đám này tiếp tục đi hại người khác nữa.
Hôm nay tao sẽ xử lý hết chúng. Tôi đáp lại Trương Quốc Tử, mẹ chồng yêu quý. Chúng mày đã bắt đầu đếm ngược rồi đấy. Ma Huyền Huyền, mày điên rồi à? Mày hại nhà tao chưa đủ thảm sao? Trân Bạch Liên nghe lén bên cạnh, lúc này chắc đã nhận ra nguy hiểm sắp ập đến. Qua camera, tôi thấy Trân Bạch Liên như thể sẵn sàng trốn đi bất cứ lúc nào. Nó còn nhắn riêng cho tôi, chị Huyền Huyền, em với Hạ Bất Cử chỉ là bạn bè, bọn em chẳng có gì cả. Em cũng chưa bao giờ hại chị. Xin chị tha cho em. Tôi giờ lời đáp lại nó. Ra ban công dựng pháo hoa, châm lửa, vài tiếng nổ vang trời. Pháo hoa như sao băng lao thẳng về phía căn 1603. Chỉ nghe từ tòa đối diện vang lên tiếng hét thảm thiết. Sau đó, bên ngoài đột nhiên tĩnh lặng. Tôi cầm ống nhòm lên, thấy trong nhà, Trương Quốc Tử và Hạ Bất Cử nằm im bất động trên sàn, đã không còn thở. Trân Bạch Liên may mắn hơn vì nó đã trốn ra cổ từ trước. Dù giờ nó vẫn còn sống, nhưng cũng ngã nhào từ cầu thang xuống. Bị thương không nhẹ, thật là rẻ cho nó. Cơn bão kéo dài suốt 2 năm. Có lúc mực nước vượt qua tầng 13. Dân trong tòa nhà suốt thời gian đó đánh nhau tàn bạo để tranh giành đồ ăn. Trong hành lang khắp nơi là những thi thể không còn hơi thở. Cảnh tượng như trốn địa ngục trần gian. Phía tôi, nhờ có đủ đồ dự trữ, sống khá là an ổn, thoải mái. Vì dân trong tòa đã chứng kiến thủ đoạn của tôi, nên không ai dám đến gây sự nữa. Tôi hớn hở nướng thịt bò trong nhà, uống câu cơ. Mưa bão ngoài kia đập vào cửa sổ rầm rầm. Bầu trời vẫn u ám nặng nề, nhìn mà lòng thấy bức bối. Vì tôi là người sống lại, nên cũng chẳng rõ cơn bão tận thế này sẽ kéo dài đến bao giờ. Chẳng lẽ mãi mãi? Lại qua vài tháng, mưa bão dần thành mưa nhỏ. Dòng lũ cuồn cuộn cũng từ từ lắng xuống. Đây là tin mừng lớn đối với mọi người. Sau đó, chẳng biết qua bao nhiêu ngày, mưa cuối cùng cũng ngừng. Mây đen trên trời dần tan đi. Sau khi xác nhận mực nước hạ xuống, chính phủ bắt đầu cứu trợ quy mô lớn. Nghe tin này, tôi mới lấy số đồ còn lại, phân phát cho dân trong tòa. Lại qua 4 tháng nữa, mực nước hoàn toàn rút đi. Chính phủ thống kê thiệt hại tài sản. Sau đó tôi nhận được thông báo, mới nhớ ra tôi với Hạ Bất Cử vẫn là vợ chồng trên danh nghĩa, nên căn nhà 1603 thuộc về tài sản của tôi. Tôi quay lại đó xem. Trong nhà, Hạ mẹ con hai người đã múc mèo, rồi bay vò về khắp nơi. Suýt quên mất. Còn về kết cục của cô nàng Trân Bạch Liên, nghe nói nó lăn lộn khắp nơi, van xin mấy gã chủ nhà đổi thân lấy đồ ăn, cuối cùng bị mấy bà vợ chính tức giận liền kết lại, đánh cho một trận tơi tả. Cũng là cái kết xứng đáng. Cô nàng Bạch Liên chắc cũng mãn nguyện với kết cục này nhỉ. Tôi trở về nhà, đứng trên ban công hít thở không khí trong lành. Tận thế đã kết thúc, kẻ ác đã bị trừng phạt. Nhưng dù thế nào, tất cả đã chẳng còn liên quan đến tôi. Từ nay về sau, tôi, Ma Huyền Huyền, chỉ sống cho chính mình.